Chào các bạn quay lại với series phân tích kỹ thuật về các cái ứng dụng của mình. Ở cái bài thứ hai này thì mình sẽ phân tích kỹ thuật về cái phần mà xảy ra ở Driver Home Activity nằm trên cái ứng dụng Uber Driver dành cho lái xe. Thì ở series trước chúng ta đã làm quen và tìm hiểu tới cái cách chúng ta đăng ký và kiểm tra tài khoản của người dùng. Ở đây là vị trí của người tài xế. Thì ở bài học hôm nay chúng ta sẽ, sau khi mà chúng ta vượt qua bước xác thực đó, chúng ta sẽ làm gì? Thì trong cái brochure của Uber mà theo mình hiểu á, thì ở đây nó sẽ đưa cái location, cái vị trí hiện tại của tài xế lên trên cơ sở dữ liệu. Ở đây là chúng ta đưa lên trên Firebase. Thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì trong tutorial ở đây đầu tiên mình sẽ trước tiên là chúng ta sẽ nói sơ qua về cái phương thức hoạt động của cái Activity Navigation Drawer mới của Android Studio. Thì khi chúng ta tạo một cái activity dạng khi chúng ta tạo mới một cái activity dạng Navigation Drawer thì nó khác một chút ở các bản Android Studio cũ, là ở bản mới này nó tạo cho chúng ta ra một cái Activity Driver Home theo cái name chúng ta đặt và một cái lớp Java hay là Kotlin tương tự. Đấy, Java hay là Kotlin tương tự. Đồng thời nó tạo cho chúng ta một cái navigation. Đây thì cái file này nó sẽ điều hướng các cái fragment mà chúng ta sẽ sử dụng. Như ở đây thì mình chỉ sử dụng cái fragment home thôi. Đây, cho nên mình sẽ khai báo ở đây fragment home. Còn cái home second này thì không sai. Nếu các bạn đừng quan tâm cái home second này. Đây, chỉ quan tâm cái này thôi. Cái này có thể xóa đi cũng được. Rồi, thì cái chúng ta cần quan tâm ở đây chính là cái home fragment. Thì sau khi đăng nhập xong, chuyển qua home activity nó sẽ load các cái mã nguồn, các cái mã và tạo cho chúng ta một cái navigation drawer như thế này để mình chạy ứng dụng cho các bạn thấy nha. Đây, sau khi xác thực xong thì nó đẩy qua cái màn hình Driver Home. Nhưng mà Driver Home là cái ngoài này nhé, nó là cái ngoài này. Còn các bạn thấy á, cái map này á, nó lại chính là cái fragment home, nó là một cái fragment. Còn cái Driver Home là cái bao bọc ở ngoài từ cái action bar này. Đấy, cái ở ngoài này mới chính là cái activity. Còn cái ở trong cái vùng map mà các bạn thấy này, đó, cái vùng đang di chuyển này, nó là fragment home. Có nghĩa là mặc định sau khi các bạn xác thực từ cái splash screen activity thì nó sẽ gọi Driver Home activity. Driver Home nó sẽ cài đặt cho các bạn cái navigation driver, chính là cái này đây. Đấy, cái thanh điều hướng này đây. Và mặc định thì ở đây tôi chỉ có một cái fragment là home fragment, cho nên nó hiển thị luôn home fragment mặc định. Ok, cho nên tất cả cái mã nguồn mà xử lý từ đây về sau chúng ta xử lý ở home fragment. Rồi, với home fragment thì đầu tiên tôi sẽ lấy cái tọa độ của người dùng. Tất nhiên thì các bạn cũng đã có khá nhiều kiến thức về Android, cho nên tôi sẽ không nói qua về các cái việc tôi chỉ cần nhắc lại cho các bạn một chút là với Android 6.0 trở lên thì chúng ta sẽ cần runtime permission để xin vị trí của thiết bị. Thì ở đây tôi dùng Dexter
một cái thư viện rất là hữu ích, đơn giản gọn nhẹ để xin quyền. Và tôi gọi cái data ở trong hàm hình như data tôi gọi luôn ở slash string rồi, tôi gọi lần đầu tiên thì phải, đúng không nhỉ? Thì tôi xem lại, data ở đây có không? Rồi data ở đây không có thì chắc chắn data phải có ở đây. Data tôi gọi ở map ready. Có một chút lưu ý thêm. Hồi nãy tôi đã nói cho các bạn biết về cái fragment home, được chưa? Sẽ hiển thị. Nhưng ở đây fragment home này tôi lại để trong nó cái content của nó, cái nội dung của nó là một cái fragment nữa. Fragment này chính là map fragment, chính là cái các bạn đang thấy đây. Thì khi các bạn gọi cái map fragment này á, thì cái hàm nó sẽ load ở đây, ngoài những cái hàm hệ thống như là on start rồi on create, thì nó sẽ có cái on map ready, nghĩa là khi nó load xong cái map rồi, on map ready rồi. Code viết dài quá, hôm nào tôi sẽ refactor lại code này ngắn hơn. Thường thì theo các cái tài liệu về application development practice thì các bạn mỗi class chỉ nên có khoảng tầm 300 dòng. Ở đây tôi lại tới cả 1000 dòng, có vẻ gọi là quá không chuyên nghiệp. Nhưng mà tôi muốn nói với các bạn là cái tutorial của tôi là dành cho những người mới bắt đầu, cho nên tôi sẽ chưa làm kỹ hơn về cái phần code clean, nhưng mà sau này tôi sẽ cố gắng xử lý cái phần đó kỹ hơn cho các bạn. Rồi chúng ta search cái phần on map ready đi, tìm mạnh quá. Đây các bạn thấy việc đầu tiên là sau khi tải cái map lên thành công, tất nhiên ở cái phần map này các bạn phải đăng ký key nhé. Key thì thôi được rồi, cái việc Google API Key này tôi nói rất nhiều lần trong các comment rồi, nhưng mà thôi ở đây tôi nói lại luôn một lần nữa. Đó là có khá nhiều, ở đây chia sẻ trên tình cảm anh em luôn, nói cho mọi người hiểu luôn, là tôi nhận được khá nhiều comment của một số bạn, số ít thôi, số ít trong số rất nhiều người theo dõi tôi, số ít trong rất nhiều người theo dõi tôi, nhưng nhiều comment chung một cái chủ đề. Đó là gì? Đó là các bạn muốn sử dụng Google API một cách miễn phí. Thì ở đây tôi xin nói luôn là bây giờ là năm 2020 rồi, và ngay từ cuối khoảng là tháng 8 năm 2018 thì Google đã dừng cái việc cho truy xuất vô API của họ một cách miễn phí. Họ yêu cầu các bạn phải active building, có nghĩa là các bạn phải có một cái thẻ tín dụng để các bạn xác thực với Google. Sau khi các bạn xác thực xong thì các bạn sẽ được quyền truy cập các cái API của họ dưới dạng dùng thử. Và các bạn tin tôi đi, cái việc các bạn dùng thử này nó rất là không có, gần như là không tốn tiền luôn. Tại vì tôi dùng trước giờ tôi dùng rất nhiều để, và cái việc các bạn sử dụng với lưu lượng ít dành cho mục đích học tập thì Google không có tính phí các bạn, vì nó chưa đủ cái min, cái tối thiểu để tính phí, cho nên các bạn đừng có lo. Và tôi xin bày luôn là cái chi phí mà để tôi thực hiện cái việc active cái building của mình á, nó nằm trong khoảng là để tôi tính xem, dưới 10 đô. Dưới 10 đô này có nghĩa là như thế nào? Tôi ra ngân hàng mở một cái thẻ rebate, chi phí mở thẻ là khoảng 5 đô. Tôi nạp vào đó khoảng 5 đô nữa là 10 đô đi. Sau đó tôi thực hiện dùng cái thẻ đó để thực hiện việc enable cái billing trên Google. Và sau khi tôi thực hiện xong
thì Google chạc của tôi khoảng 1 đô. Sau khi chạc, để cái việc chạc đó của Google để người ta kiểm tra xem cái thẻ đó có thật không, cái thông tin người dùng này có thật không. Sau khi kiểm tra xong thì người ta trả lại 1 đô đó, và tôi có thể ra cái ATM để tôi rút 5 đô đó. Thì suy ra tôi chỉ tốn có 5 đô tiền chi phí tạo ra cái thẻ đó thôi. Sau đó thì tôi có thể truy cập được tất cả các cái API cao cấp của Google và dùng thử nó. Với cái việc dùng thử rất là ít hàng tháng như vậy thì tôi không phải tốn một chi phí nào nữa. Suy ra tôi chỉ tốn 5 đô để truy cập được hết các cái dịch vụ của Google. Nhưng các bạn cũng phải hiểu rằng các bạn nên bỏ ra một cái gì đó để nhận lại. Các bạn đừng có mong rằng là chúng ta miễn phí tất cả, thì tôi thấy nó cũng không hay lắm. Đó là ý kiến cá nhân của tôi thôi, chứ còn với các bạn thì tôi chỉ khuyên như vậy. Thật ra 5 đô rất là nhỏ. Chúng ta đi uống cà phê với lại bạn bè thì 5 đô nó chẳng đáng là gì. Thì tại sao chúng ta không dùng 5 đô đó cho việc học, được chưa? Rồi, mất quá nhiều thời gian với cái việc giải thích về cái Google API Key đó. Nhưng mà các bạn có hiểu là sau khi Activity Link, cái map này thì tôi nói luôn là không cần Activity Link các bạn vẫn có thể sử dụng được, hiểu chưa? Nhưng mà một số cái API cao cấp như Google Direction này, dẫn đường ấy, Google Play này, về địa điểm này, Geo Code hoặc là Reverse Geo Code này, là các bạn phải có key. Và tôi khuyên nên sử dụng key để truy xuất vô hết tất cả các cái tính năng của Google API mà chúng ta sẽ cần rất nhiều trong cái series này, được chưa? Rồi, thông qua cái việc đó, sau khi cái map này load lên với cái API key tôi đã điền ở đây đấy, thì cái map này load thì nó sẽ gọi tới cái hàm on map ready, và ở đây tôi sẽ thực hiện xin quyền truy xuất vào file location. Rồi sau khi quyền được cấp phép thành công thì tôi sẽ set up cái map này. Chẳng hạn như tôi sẽ bật cái my location lên, tôi sẽ thêm cái button zoom, button my location lên để định nghĩa cái vị trí của tôi. Tôi set up cái sự kiện cho cái button đó. Tôi thực hiện ở đây gọi là định dạng lại một chút về các cái button của Google Maps để di chuyển nó. Rồi sau đó tôi sẽ set up các cái thông tin liên quan vào location, và các bạn quan tâm ở đây là cái update location, chính là cái quan trọng nhất. Cái hàm này sẽ giúp chúng ta gọi cái phương thức request location update, và phương thức này sẽ thực hiện update location mỗi khi cái location của chúng ta có sự thay đổi. Thay đổi dựa vào cái gì? Nó thay đổi dựa vào các thông số các bạn cấu hình ở đây. Cấu hình ở location request đây. Có nghĩa là các bạn sẽ các thông số cấu hình location request. Sau khi các thông số này được cấu hình xong thì cái hàm update location nó sẽ gọi cái location callback. Location callback thì chính là cái hàm để các bạn xử lý việc update location. Đây, khi location được update thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ lấy cái last location, cái location cuối cùng mà chúng ta biết được của user đó. Lấy được rồi thì chúng ta thực hiện tạo mới một cái lớp Geo Coder. Ở đây thì tôi chia sẻ luôn là cái kỹ thuật tôi dùng ở đây là tôi dùng kỹ thuật phân cấp. Đây là một cái sáng tạo mới của tôi trong cái series này. Ở cái series Uber trước thì tôi đẩy tất cả location của tài xế lên trên file luôn. Có nghĩa là tất cả đưa vào, giống như các bạn tưởng tượng đó là một cái hồ, và các bạn đổ tất cả những con cá vào đây, được chưa? Thì cái điều đó nó có ưu điểm là gì? Là đơn giản. Nhược điểm của nó là gì? Là khi các bạn truy vấn dữ liệu nó sẽ chậm, là thứ nhất, tại vì dữ liệu nhiều mà.
Thứ hai là nó sẽ có cái việc gọi là dư thừa dữ liệu, được chưa? Cho nên ở cái phiên bản này tôi đưa ra một cái sáng kiến mới, đó là tôi phân cấp dữ liệu. Phân cấp ở đây là tôi phân cấp theo cái gì? Tôi sẽ dựa vào địa chỉ của tài xế, tôi suy ra, tôi dùng chức năng Geo coding của Google API, tôi truy ra cái thành phố mà anh tài xế đó anh đang đứng, được chưa? Và tôi dùng cái tài xế cái thành phố của anh tài xế đó để tôi làm cấp độ. Như ở đây chúng ta có hai cấp độ là arrival location. Sẽ ở đây trong arrival location sau này nó sẽ có nhiều thành phố. Như ở đây thì các bạn thể thấy là tại vì tôi đang test cục bộ trên máy của mình, cho nên ở đây tôi chỉ có một thành phố là Jacksonville. Nhưng mà tương lai có thể có nhiều thành phố, được chưa? Của nhiều tài xế khác, người ta ở những thành phố khác thì nó sẽ có nhiều nhóm trong này. Và cái việc phân tầng này nó rất là hữu ích. Nó làm cho cái việc các bạn truy xuất dữ liệu nó tiết kiệm đi. Tiết kiệm đi thì tiền các bạn phải trả cho Firebase tiết kiệm rất nhiều, được chưa? Tại vì Firebase nó tính theo lưu lượng sử dụng mà. Có nghĩa là sao? Nghĩa là bây giờ ở phiên bản cũ thì cái anh tài xế anh đẩy cái vị trí của anh lên thì nó cũng lên một cái nhánh đó, nó vào một cái hồ đó. Anh rider anh gọi anh tài xế thì anh cũng vào cái hồ đó anh gọi, rất là đơn giản, được chưa? Nhưng mà nhược điểm ở đây là gì? Các bạn tưởng tượng đi, các bạn đang ở một thành phố, tôi ví dụ như các bạn đang ở một thành phố ở nước Đức, còn cái anh rider, cái người muốn gọi xe lại ở thành phố của nước Pháp, thì ở phiên bản cũ tất nhiên là cái request của anh rider, anh đi xe có nhu cầu đi xe đó vẫn được nhận bởi anh ở nước Đức. Tại vì sao? Tại vì cả hai anh đều gọi vô trong một nhánh, được chưa? Đó là cái rất không hay ở phiên bản cũ. Ở phiên bản mới này thì sao? Với cái sự nâng cấp này thì chỉ có cái anh tài xế ở Jacksonville mới nhận được cái request của anh rider ở Jacksonville, được chưa? Còn bạn đang ở New York thì bạn không thể nào mà gặp được anh tài xế ở Jacksonville được. Đó là cái hài ở phiên bản mới này mà tôi rất hài lòng khi bổ sung cho các bạn. Cái code nó nằm ở đây. Đây, tôi dùng geocoder để tôi lấy cái thông tin địa chỉ từ location, và khi lấy được thì tôi lấy city name mà tôi update lên, được chưa? Tôi tạo tại nhánh driver location này, tôi tạo một cái child là city name, rồi sau đó tôi mới bớt cái vị trí hiện tại của người tài xế này vào đó. Như đây các bạn có thể thấy là đây, được chưa? Và tôi tạo một cái gel file. Gel file là gì thì các bạn có thể Google để rõ hơn. Đại khái là nó sẽ giúp cho chúng ta truy vấn cái dựa trên location dễ dàng hơn. Tôi tạo cái gel file, tôi set cái gel file đó lên trên cơ sở dữ liệu. Để làm gì? Để bên cái ứng dụng Rider tôi sẽ tìm gel file này, thì tôi sẽ có một cái series, một cái tutorial khác để giải thích về cách hoạt động Rider. Ở đây chúng ta quan tâm với driver thôi nhé. Rồi sau khi up lên đây xong thì chúng ta có thể đơn giản là báo driver online là ở đây, được chưa? Rồi sau đó chúng ta đăng ký cái online system. Online system này là một cái sự kiện lắng nghe ở trong cái nhánh online rep. Online rep này nó là một cái nhánh đặc biệt của Firebase. Tôi cài đặt ở trong hàm nx. Đây, cái nhánh này nó sẽ cho chúng ta biết được rằng khi nào dữ liệu cái kết nối của thiết bị chúng ta đến Firebase bị ngắt thì chúng ta có thể gọi là biết được và xử lý cái ứng dụng đó. Ví dụ như các bạn hiểu đơn giản, nó giống như cái hệ thống online offline của Yahoo vậy. Khi các bạn online thì người bạn của các bạn nhận được tin nhắn là ví dụ như
John đã online. Khi các bạn offline thì người bạn của các bạn cũng nhận được tin nhắn là John đã offline. Thì cái nhánh này của Firebase nó hỗ trợ chúng ta cái việc đó. Rồi thì tutorial này cũng đã dài rồi, chúng ta dừng lại ở đây. Tóm lại là tutorial trước tôi hướng dẫn cho các bạn cách mà chúng ta đã xử lý cái việc đăng ký, đăng ký và xác thực ở trên ứng dụng Driver. Tutorial này thì chúng ta được biết về cách sơ qua về cách hoạt động mới của Navigation Driver. Mấu chốt của tutorial này tôi muốn nói cho các bạn biết đó là cái việc mà mục đích của cái việc tôi chia nhánh, tôi phân tầng cho cái nhánh Driver Location này theo thành phố. Mục đích của nó là gì đó, thì các bạn đã hiểu rồi đó. Tôi xin nhắc lại, mục đích của nó là để khắc phục cái việc một anh ở nước Đức có thể nhận được request của một chị muốn đi xe ở nước Pháp. Mặc dù hai anh chị về vị trí địa lý không gần nhau nhưng mà vẫn nhận được request. Thì đó là một cái tôi thấy không hợp lý ở series cũ, cho nên tôi bổ sung ở series mới cái phương pháp này. Đó là cái tôi muốn truyền đạt ngày hôm nay thôi. Ngoài ra trong video ngày hôm nay dài là vì tôi lan man về cái chuyện ứng dụng Google API Key. Thì các bạn hãy lắng nghe cái tâm sự của tôi trong cái video này về cái việc ứng dụng Google API Key vào đó, và các bạn có thể xem xét tùy các bạn muốn sử dụng hay không. Nhưng mà với cái series Uber này các bạn không sử dụng, các bạn rất khó để làm được cái điều đó. Rồi video cũng đã dài. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.